trụ bao la, rộng lớn vẫn còn ẩn chứa vô số những điều bí ẩn mà cho đến nay khoa học đã có những bước phát triển hiện đại vượt bậc song vẫn chưa khám phá, lý giải tường tận. Dù vậy ngay cả những gì mà bạn vẫn tưởng trước giờ thì sự thật lại không phải vậy. Có những bí mật mà không phải ai cũng biết. Thậm chí khi trực tiếp được nghe bạn sẽ há hốc vì không tin nó lại như vậy. Những điều này đôi khi không giống hay đi ngược lại so với trên phim ảnh. 1. Mặt trời mất một khoảng thời gian dài để quay hết một vòng dải ngân hà. Đúng như vậy, lần gần đây nhất mặt trời ở vị trí hiện tại của nó là lúc loài khủng long vẫn còn tồn tại trên hành tinh này. Trái đất mất 365 ngày để quay quanh mặt trời, với quãng đường khoảng 93 triệu dặm. Nhưng để mặt trời thực hiện hết một vòng quanh trung tâm dải ngân hà sẽ mất khoảng 225 triệu năm. Thật không thể tin nổi phải không nào? 2. Sao Hỏa có một ngọn núi lớn hơn Everest. Vâng, chính xác là ngọn núi này cao gấp 3 lần nóc nhà thế giới chứ không phải chỉ cao hơn thôi đâu. Ngọn núi lửa này có độ cao tới 16 dặm tính từ mặt đất và được đặt tên là đỉnh Olympus. 3. Số lượng các hành tinh mới được phát hiện tăng theo cấp số nhân. Trở lại những năm 1995, lần đầu tiên các nhà khoa học tìm thấy một hành tinh ngoài hệ mặt trời, có quỹ đạo quay 4 ngày quanh chòm sao Pegasi năm 11. Những năm gần đây, con số hành tinh mới phát hiện được lên tới 1.900, trong đó 900 hành tinh được phát hiện năm 2014, và số lượng sẽ còn tiếp tục tăng thêm trong tương lai. 4. Một hành tinh có kích thước cỡ sao Hỏa đã đâm vào trái đất hàng tỷ năm trước. Các nhà khoa học đưa ra một giả thiết rằng, cho đến nay, giả thiết này là lý giải hợp lý nhất cho câu hỏi về sự hình thành của mặt trăng. Một bằng chứng khác chứng minh cho giả thiết trên là cấu tạo vật chất của mặt trăng và trái đất là hoàn toàn tương đồng nhau. 5. Cơn bão lửa trên sao Mộc lớn gấp 3 lần kích thước của trái đất. Cơn bão lửa trên sao Mộc là một cơn bão xoáy nghịch kéo dài, nằm về phía nam đường xích đạo của sao Mộc. Kích thước của cơn bão này lớn gấp 3 lần kích thước của trái đất. Những cơn bão kiểu này thường kéo dài tới 150 năm, nhưng cơn bão này là một trường hợp đặc biệt, nó đã kéo dài hàng trăm năm và chưa có dấu hiệu dừng lại. 6. Hành tinh có thể nổi lên mặt nước. Nếu chúng ta bỏ thổ tinh vào trong nước, nó sẽ nổi. Tỷ trọng khối lượng của thổ tinh nhỏ đến nỗi nếu chúng ta bỏ hành tinh này vào trong một bể nước khổng lồ giả tưởng, nó có thể nổi lên. Khối lượng riêng của sao Thổ là 0,687 gram trên cm khối, trong khi khối lượng riêng nước chính xác là 0,998 gram trên cm khối. Tất nhiên là bể nước đó cũng phải có kích thước vô cùng lớn vì đường xích đạo của sao Thổ có bán kính lên tới 60.268 km. 7. Con người vẫn đang di chuyển không ngừng. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Thiên hà trái đất có tên Milky Way đang quay tròn với vận tốc 225 km/giây và di chuyển trong không gian với vận tốc 305 km/giây. Như vậy, chúng ta đang di chuyển trong không gian với tốc độ 530 km/giây. Hay trong một phút chúng ta đã rời xa khỏi vị trí ban đầu 19.000 km. 8. Trái đất đang rời xa mặt trăng. Mặt trăng đang di chuyển ra xa trái đất với tốc độ khoảng 3,8 cm mỗi năm vì hiệu ứng thủy triều. Hệ quả là, trái đất đang quay chậm đi khoảng 2/1000 giây mỗi ngày trong một thế kỷ. Ách ra và hình thành nên mặt trăng. 9. Ánh sáng đã chiếu tới trái đất từ 30.000 năm trước. Năng lượng trong ánh sáng mặt trời mà chúng ta thấy ngày nay đã bắt nguồn từ phần lõi của mặt trời 30.000 năm trước. Ánh sáng mặt trời truyền qua các phân tử dày đặc ở trạng thái đặc biệt tạo nên mặt trời và chỉ mất 8 phút để chúng chuyển tới trái đất. Nhiệt độ ở vùng lõi mặt trời lên tới 13,6 triệu độ K. Tất cả năng lượng được tạo ra do phân rã ở vùng lõi này phải đi qua rất nhiều lớp để tới khí quyển của mặt trời trước khi phát vào không gian dưới dạng ánh sáng hoặc động năng của các hạt bụi mặt trời. 10. Gió mặt trời. Mặt trời mất tới 1 tỷ kg mỗi giây bởi gió mặt trời. Gió mặt trời là luồng hạt tích điện thoát ra từ bề mặt phía trên của mặt trời bởi nhiệt độ cực cao của vầng sáng quanh mặt trời corona và chúng có động năng rất lớn. Năng lượng của một hạt như vậy có thể giết chết một người từ khoảng cách 160 km. Nhưng tại sao các hạt điện tích này có thể tích lũy được động năng lớn như vậy cho đến nay vẫn là bí ẩn đối với các nhà khoa học. 11. Đại Hùng Tinh không phải là chòm sao. Nhiều người cho rằng Đại Hùng Tinh là một chòm sao còn gọi là chòm sao cái gầu đến vô cùng quan trọng để xác định sao Bắc Cực, nhưng thực ra nó lại là một nhóm sao. Một nhóm sao là một nhóm các ngôi sao trên bầu trời không thuộc danh sách 88 chòm sao chính thức, nhưng chúng được tạo nên từ các ngôi sao mà không hề liên quan tới nhau về mặt vật lý và cách rất xa nhau. Một nhóm sao có thể được tạo nên từ các sao của một hoặc nhiều chòm sao khác nhau. Trong trường hợp của Đại Hùng Tinh, nó được tạo nên hoàn toàn từ 7 ngôi sao sáng nhất của chòm sao gầu lớn Ursa Major. 12. Thiên Vương Tinh có gì đặc biệt? Khi William Herschel phát hiện ra Thiên Vương Tinh vào năm 1781, ông đã quyết định chọn một cái tên cho hành tinh này là Gauguin Sadaci, ngôi sao của vua gốc, nhằm tôn vinh vua gốc 3 của Anh quốc. Tuy nhiên, lệ đặt tên các hành tinh theo các vị thần vẫn thẳng thế, và hành tinh mới đã được đặt tên là Uranus và Phúc coi là vị vua của tất cả vì đây là hành tinh nằm ngoài cùng mà chúng ta biết đến thời bấy giờ. Thiên Vương Tinh là hành tinh đầu tiên được con người phát hiện bằng kính thiên văn. 13. Những mặt trăng của trái đất có ít nhất 4 mặt trăng. Nghe có vẻ phi lý nhưng đây là sự thật. Năm 1986, Duncan Anderson đã phát hiện ra một tiểu hành tinh có quỹ đạo hình elip quay xung quanh mặt trời với tuổi tiến hóa gần xấp xỉ trái đất và có liên kết với hành tinh của chúng ta. Tiểu hành tinh mang tính chu kỳ này được đặt tên là cờ rút theo tên của một nhóm người Si khắc cổ. Bởi vì mối quan hệ bất thường này với trái đất nên tiểu hành tinh này đôi khi được đề cập như một mặt trăng thứ hai của trái đất và phải cần tới kính thiên văn phản xạ 12.
5 inch mới có thể quan sát được cờ du thơn. Kể từ sau đó, có ít nhất 3 tiểu hành tinh tương tự cũng đã được phát hiện. Những vật thể này cũng được tìm thấy trong những mối liên hệ tương tự với các hành tinh khác trong hệ mặt trời giống như cơ rút với trái đất. 14. Hàn nguội trong vũ trụ. Nếu hai mảnh kim loại va vào nhau trong không gian, chúng sẽ dính chặt vào nhau vĩnh viễn. Điều này nghe có vẻ khó tin, nhưng sự thật thì đúng là như vậy. Hai mảnh kim loại thô và không có lớp che phủ sẽ tạo thành một mảnh duy nhất trong không gian. Tuy nhiên điều này không thể xảy ra trên trái đất vì khí quyển đã tạo ra một lớp kim loại bị oxy hóa bao phủ các miếng kim loại. Các nhà khoa học đã phát hiện ra hiện tượng đặc biệt này nhờ vào một thí nghiệm cho đến nay là duy nhất để thúc đẩy phản ứng xảy ra có tên là hàn nguội cầu Winding. Rất may cho chúng ta là đây không phải là một vấn đề lớn trên các trạm vũ trụ vì tất cả các thiết bị đồ dùng kim loại đều được đưa lên từ trái đất. 15. Sao Thủy là hành tinh nóng nhất hệ mặt trời. Nhiều người cho rằng Sao Thủy là hành tinh có nhiệt độ nóng nhất hệ mặt trời vì đó là hành tinh gần mặt trời nhất. Nghe có vẻ rất hợp lý nhưng gần nhất không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với nóng nhất. Nhiệt độ trong ngày của Sao Thủy là khoảng 420 độ C và một ngày của hành tinh này bằng khoảng 58 ngày trên trái đất. Tuy nhiên, vì bầu khí quyển rất loãng nên khả năng giữ nhiệt của Sao Thủy là cực kỳ kém. Nhiệt độ ở bên phía không có ánh sáng chiếu vào của hành tinh này thường chỉ là âm 173 độ C. Nếu so sánh thì hai cực của trái đất vẫn còn ấm áp hơn nhiều so với Sao Thủy. Nhiệt độ trong ngày của Sao Thủy là khoảng 420 độ C và một ngày của hành tinh này bằng khoảng 58 ngày trên trái đất. Tuy nhiên, vì bầu khí quyển rất loãng nên khả năng giữ nhiệt của Sao Thủy là cực kỳ kém. Nhiệt độ ở bên phía không có ánh sáng chiếu vào của hành tinh này thường chỉ là âm 173 độ C. Nếu so sánh thì hai cực của trái đất vẫn còn ấm áp hơn nhiều so với Sao Thủy. 16. Sẽ ra sao nếu ở ngoài mà không mặc đồ bảo hộ? Khi bạn đi vào trong không gian mà không mặc đồ bảo hộ thì các mạch máu trong cơ thể dưới sự thay đổi đột ngột của áp suất sẽ mở rộng ra cho đến khi bị vỡ tung và gây ra hiện tượng xuất huyết trong cục bộ. Ngoài ra, cơ thể còn cảm thấy cực kỳ đau đớn khi bị nghẹt thở do thiếu oxy. 11. 17. Mặt trời không chỉ có màu vàng, tùy vào thời điểm trong ngày và vị trí của mặt trời. Đôi lúc chúng ta thấy mặt trời màu đỏ, đôi lúc chúng ta thấy mặt trời màu cam và thường thì mọi người thấy mặt trời có màu vàng. Tuy nhiên, sự thật lại khác hẳn với suy nghĩ của số đông. Trên thực tế mặt trời phát ra ánh sáng trắng. Chúng ta hay lầm tưởng là mặt trời có màu vàng vì chỉ có các sóng ánh sáng dài như vàng và đỏ là đến được mắt chúng ta mà ít bị bầu khí quyển chặn lại. Trong khi đó, các sóng ánh sáng ngắn như tím hay xanh lá cây bị chặn lại rất nhiều. Vì vậy, nếu có cơ hội được chiêm ngưỡng mặt trời từ tàu không gian thì bạn sẽ thấy nó chỉ có màu trắng. Những điều bất ngờ về cơ thể con người. Bộ não của con người không cảm thấy đau. Bộ não chỉ cảnh báo chúng ta về chấn thương hoặc tổn thương và không thể cảm thấy đau vì nó không có các thụ thể đặc biệt. Vì vậy, khi chúng ta bị đau đầu, da đầu, cổ, xoang, mắt, sẽ xác định cơn đau. Đó là lý do tại sao các hoạt động phẫu thuật thần kinh hoàn toàn có thể được thực hiện trong khi bệnh nhân vẫn tỉnh táo. Tim của phụ nữ đập nhanh hơn nam giới. Các nhà khoa học đến từ Canada đã tiết lộ, nhịp tim của phụ nữ nhanh hơn khoảng 1,7 đến 2,3 giờ so với nam giới. Trung bình tim phụ nữ đập 10 nhịp mỗi phút. Một phụ nữ có thể sinh hơn 40 người con. Do nền tảng di truyền, một số phụ nữ có khả năng sinh sản và nuôi nấng hàng chục đứa trẻ. Kỷ lục về người mẹ vĩ đại được nắm giữ bởi một người phụ nữ Nga vào thế kỷ 18. Được cho là đã sinh 69 đứa trẻ trong suốt cuộc đời bà. Dấu vân tay của nữ giới khác đến 99% so với nam giới. Da của phụ nữ tiết ra gấp đôi lượng axit amin so với đàn ông. Và chúng đặc biệt khác biệt ở vùng ngón tay. Đó là lý do tại sao các nhà khoa học có thể chỉ ra giới tính của một người nhờ vào dấu vân tay. Ngón tay càng dài, càng có nhiều testosterone. Tỷ lệ chiều dài giữa ngón trỏ và ngón đeo nhẫn của bạn có liên quan trực tiếp đến lượng testosterone trong cơ thể. Nếu ngón đeo nhẫn dài hơn, bạn có lượng testosterone cao. Nhưng phụ nữ có ngón trỏ ngắn có khả năng sẽ khỏe hơn do tiếp xúc với testosterone cao hơn khi còn trong bụng mẹ. Hệ thống miễn dịch không biết chúng ta có mắt. Đôi mắt của chúng ta có một đặc quyền miễn dịch đặc biệt. Vì thế mà mắt có thể bảo vệ các cơ quan quan trọng khỏi bị phá hủy bởi hệ thống miễn dịch. Nó ngăn ngừa xương và thay đổi mô. Do đó bảo vệ tầm nhìn của chúng ta. Đó là lý do tại sao việc nghiên cứu và trị liệu mắt khá dễ dàng so với các bộ phận khác, vì hệ thống miễn dịch không từ chối bất cứ thứ gì. Con người có thể phát sáng, chỉ là chúng ta không thể nhìn thấy mà thôi. Câu nói bạn có thể tỏa sáng thực sự đúng về nghĩa đen. Cường độ ánh sáng do cơ thể chúng ta phát ra thấp hơn độ nhạy của mắt 1000 lần. Tuy nhiên, chúng ta có thể nhìn thấy hào quang của chính mình nếu có sự hỗ trợ của các camera đặc biệt nhạy cảm. Các điểm sáng nhất của chúng ta là trán, cổ và má và chúng sáng nhất vào tầm cuối buổi chiều. Lưỡi có thể bị béo lên. Khi tăng cân, chúng ta không chỉ béo lên ở vòng eo, ở mặt, ở bụng mà còn ở lưỡi. Trong một số trường hợp, một chiếc lưỡi quá khổ có thể dẫn đến tắc nghẽn ngưng thở khi ngủ. Tin tốt là lưỡi cũng có thể thon gọn lại khi bạn giảm được lượng mỡ toàn thân.